Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tình yêu và con đường giác ngộ. Tập 8. Sống cùng nhau để cùng trưởng thành. Trong tập trước, Lama Zopa Rinpoche đã chỉ ra rằng rất nhiều tổn hại trong đời sống cặp đôi không đến từ hành động lớn, mà từ lời nói, thái độ và sự kiểm soát tinh vi. Khi thiếu chánh niệm, ngay cả sự thân mật cũng có thể trở thành nguồn khổ. Tập cuối cùng này khép lại toàn bộ bài giảng bằng một cái nhìn tổng quát hơn. Sống cùng nhau hay sống một mình, cuối cùng cũng chỉ là những con đường khác nhau để học cách trưởng thành trên con đường giác ngộ. Ở phần cuối của bài giảng, Lama Zopa Rinpoche không còn nói nhiều về đúng, sai, cũng không nhấn mạnh thêm những chướng ngại cụ thể. Giống Ngài chậm lại, chậm hơn, như thế muốn đưa người nghe quay về một điểm rất căn bản, nhưng cũng rất dễ bị bỏ qua. Ngài không kết luận bằng lời khuyên phải sống thế này hay thế kia, mà bằng một cách nhìn tổng quát hơn về toàn bộ hành trình của đời sống cặp đôi trên con đường Phật Pháp. Ngài nhắc rằng, rất nhiều người khi học Phật Pháp thường mang theo một so sánh ngầm. Sống một mình thì dễ từ hơn, hay sống chung thì dễ từ hơn. Có người tin rằng, nếu không vướng bận tình cảm, không phải đối diện với mâu thuẫn, thì con đường tu sẽ thắng và nhẹ hơn. Có người lại nghĩ rằng, sống cùng nhau giúp mình học được nhẫn nhịn, từ bi, nên sẽ tiến nhanh hơn. Lama Zopa Rinpoche nói rất rõ, vấn đề không nằm ở hình thức sống, mà nằm ở tâm đang vận hành như thế nào trong hoàn cảnh đó. Trong Phật Pháp, tu tập không được đổ bằng việc hoàn cảnh có thuận lợi hay không, mà bằng việc vô minh có được nhận diện và chuyển hóa hay không. Sống một mình hay sống đôi đều là duyên, và mỗi duyên đều có những thử thách riêng. Người sống một mình có thể tránh được xung đột trực tiếp, nhưng lại dễ nuôi lớn những chấp trước rất tinh vi. Người sống chung phải đối diện với va chạm liên tục, nhưng lại có nhiều cơ hội thấy rõ bản ngã khi nó vừa khởi lên. Lama Zopa Rinpoche là một bậc Lạt Ma lớn của Phật Pháp Tây Tạng. Người đã dành cả đời để nhắc nhở rằng giác ngộ không nằm ở việc rút khỏi đời sống, mà ở chỗ thấy rõ bản chất của đời sống. Khi nói về đời sống cặp đôi, Ngài không hề lý tưởng hóa, cũng không phủ nhận. Ngài chỉ đặt nó vào đúng vị trí, một môi trường rất mạnh để người tu học cách trưởng thành về tâm. Ngài nói đại ý rằng, nếu sống cùng nhau mà chỉ mong bớt khổ, thì sớm muộn cũng thất vọng. Nhưng nếu sống cùng nhau với tâm học hỏi, thì ngay cả khổ cũng trở thành một phần của con đường. Trưởng thành ở đây không phải là trở nên cứng cỏi, chịu đựng giỏi hơn, mà là bớt phản ứng hơn, bớt đồng nhất mình với cảm xúc hơn, và bớt xem cái tôi là trung tâm của mọi việc. Trong Phật Pháp, có một khái niệm rất quan trọng là tỉnh giác. Tỉnh giác không phải là luôn sáng suốt, mà là khả năng nhận ra khi mình đang mê. Lama Zopa Rinpoche nói rằng, trong đời sống đôi lứa, người tu sẽ mê rất nhiều lần. Mê vì thương, mê vì sợ mất, mê vì tổn thương, mê vì muốn được công nhận. Nhưng nếu sau mỗi lần mê, biết quay lại nhìn tâm mình, thì đó đã là tu tập. Ngài cũng nhấn mạnh rằng, trưởng thành không có nghĩa là thay đổi người kia, mà là thay đổi cách mình nhìn và phản ứng. Khi còn trẻ, con người thường tin rằng, nếu mình cố gắng đủ, người kia sẽ hiểu và thay đổi. Nhưng theo con đường giác ngộ, sự thay đổi bền vững chỉ có thể xảy ra từ bên trong mọi người. Không ai có thể tự thấy ai, cũng không ai có thể ganh nghiệp thầy ai. Lama Zopa Rinpoche nói rằng, sống cùng nhau để cùng trưởng thành nghĩa là cho nhau không gian để học bài học riêng. Thay vì kéo nhau vào những cuộc chiến đúng, sai không hỏi kết. Khi một người đang khổ, việc quan trọng không phải là chứng minh mình đúng, mà là không làm cho khổ ấy nặng thêm. Chỉ riêng điều đó thôi đã là một bước tiến rất lớn. Ngài cũng nhắc đến một hiểu lầm khác mà người mới học Phật Pháp rất dễ mắc phải. Nghĩ rằng trưởng thành tâm linh là trở nên không còn đau. Nhưng theo Phật Pháp, đau vẫn có thể xuất hiện. Chỉ là nó không còn điều khiển toàn bộ đời sống nội tâm. Khi đau đến, người tu biết mình đang đau, biết vì sao đau, và không vội biến nỗi đau ấy thành lời nói hay hành động gây thêm tổn hại. Ở đoạn cuối,
Lama Zopa Rinpoche nói một câu rất giản dị, nhưng bao trùm toàn bộ bài giảng. Ngài nói đại ý rằng, sống chung không phải để tìm một nơi trú ẩn cho cái tôi, mà là để học cách buông cái tôi ra từng chút một. Khi hiểu như vậy, sống một mình hay sống đôi không còn là vấn đề so sánh, mà chỉ là những con đường khác nhau dẫn về cùng một hướng. Phật Pháp không hứa rằng nếu sống đúng, mọi mối quan hệ sẽ êm đềm. Phật Pháp chỉ ra rằng nếu nhìn đúng thì không có mối quan hệ nào là vô nghĩa. Mọi người bước vào đời sống của mình đều mang theo những duyên và những bài học riêng. Khi hai con người gặp nhau, những bài học ấy va chạm, đôi khi đau, đôi khi khó, nhưng cũng chính từ đó mà trí tuệ có cơ hội sinh khởi. Sống cùng nhau để cùng trưởng thành, theo tinh thần mà Lama Zopa Rinpoche giảng dạy, không phải là một mục tiêu phải đạt cho bằng được. Đó là một hướng đi. Một hướng đi đòi hỏi sự kiên nhẫn, thành thật và rất nhiều lần quay lại nhìn chính mình. Nhưng nếu không đi theo hướng đó, thì dù sống chung bao lâu, con người vẫn chỉ lặp lại cùng một vòng kho với những gương mặt khác nhau. Và đó cũng là lời khép lại cho con đường mà bài giảng này mở ra. Không phải con đường của lý tưởng tình yêu, mà là con đường của sự tỉnh thức trong tình yêu. Không phải để trốn khỏi đời sống, mà để sống trọn vẹn hơn, nhẹ hơn và bớt làm khổ nhau hơn, ngay trong chính đời sống rất bình thường này. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.